đời ta tỏ chuyện ni rõ ràng. Làm tượng trà rượu sình soạn, rồi thì chửi lộn mà nói gì. Dương trần làm chuyện gì kỳ, tạo nhiều cánh giả chân thì chẳng theo. Của tiền chơi có bỏ theo, chết rồi tế lễ bò heo làm gì. Nếu ai biết cơ chữ tu trì, cha mẹ còn sống dậy thì cho ăn. Không làm để ở luôn lăng, chửi cha mắng mẹ lăng săn thiếu gì. Ở cho biết cơ nhượng biết cơ tùy, vui lòng cha mẹ dạy thì mới ngoan. Đạo là giống thiệt cây đàn, ta ra sức dọn cho toàn chúng sanh. Thôi thôi bớt cơ miệng hùng anh, ở nơi cửa khẩu thiệt rành tiếng ni. Chân bài quân tử làm chi, của đồ hổ bịch dày thì sân hô. Lũ đàn lũ điếm hồ đồ, anh hùng quân tử xưng hô trên trời. Gặp ai mắc cơ đang cười chơi, chớ không ra sức giúp đời điều chi. Hồ mình là bậc tô mi, chưa tròn bốn phận mà tê tôn mình. Kể từ thượng lộ đăng trình, vào nam ra bắc mặt tình bồn phi. Khuyên răng trần thế một kỳ, tuần đời sắp hạ bằng ni rõ ràng. Dương gian làm quyền nói càng, cùng sớm cuối làng đâu cũng như đâu. Họ reo dục trong nhiều câu, sai đồng khiến quỷ nói lâu nực cười. Ta khuyên hết thảy các người, nhiều chuyện trò cười hãy bỏ bớt đi. Đừng hò đừng treo làm chi, nghìn ngàn kêu múa có khi hại mình. Nghe không thì cũng mặc tình, nói cho rõ rệt dân tin không làm. Quan âm nam hài phổ đà,
cùng thầy ra lệnh nên tăng giáo truyền. Thánh thần không phải thiếu tiền mà kêu mà reo xuống trần mà sai. Nam mô Quan Âm Như Lai, cầu xin chư Phật cứu nay vương trần. Khuyên đừng chửi ơi thánh mắng thần, xưa nay thứ lỗi thấy trần chẳng kiên. Lương thần ghi chép liên miên, nào tội nào phước vui miền trần gian. Tối qua thượng đế Ngọc Hoàng, vương trần hung ác đã đoan quá nhiều. Chúng sanh ngang ngược làm liều, Ngọc Hoàng ngài muốn xử tiêu cho rồi. Minh Vương có đứng khôn ngồi, thảm thường lệ thư mắt hồi giang chân. Trước đền mắt ngọc lụy rơi, quý yên bản tánh biết chừng nào ngôi. Làm sao cho già được vui, cúi đầu lại Phật cầu xin cứu trần. Lời khuyên xưa cũng một lần, nay mượn xác trần xuống bốt ra cơn. Con ngoan nghe nói ngẩn ngơ, ngủ si thì tưởng như thơ biết đời. Ở đâu cũng Phật cùng trời, tâm thành chí nguyện xem đời khó chi. Văn thù Bồ Tát từ bi, chèo thuyền bát nhã cứu thì trần gian. Do đưa nước cây sóng bờm loan, trước người tu niệm sẽ sang quý tình. Ai mà ta dạy chẳng dình, thì sao đừng trách mất tình yêu đương. Bàn môn tài phép nào tường, kêu trời dầm đất kia cùng thì giả răng. Nói cho trần hạ liệu toan, chở theo tá đạo mà tan xác hồn. Nó làm nhiều phép nhiều môn, bùa mê thuốc lú mê hồn chúng sanh. Thành binh xây đầu cùng rành, nếu tình thời mắt tan tành về sao. Bây
giờ bất cơ luận người nào không dùng của thấy sắc màu cũng không nói cho bột ơi đạo rõ lòng ấy là chân tranh mới hồng dinh gian địa tiên tài phép phi đa đoan phi đa bửu kiếm mê mang mắt trần phật truyền thâu hết phép phi trần cứu an ba tánh một lần nàng nguy phiên binh bông phía tứ gì kể sao cho thiết chuyện đi sao này lớp thầy thua ác dày đầy lớp thầy tranh đâu tối ngày chẳng thôi kẻ hôn mi chừng đó ơi làm mồi cho bày ác nghi thú đền bồi tội xưa bây giờ còn nghi mãi lọc lừa chẳng lo kiếm chỗ đục mưa sau này hiện làm chừng đó sớm dày quân thần công lạc mấy ngày vui chơi đến đó ta mới mừng cười nhìn xem ngọc đế giữa trời định phân thiên hoàng mở cửa các kỳ lân địa hoàng cũng mở mấy tầng ngục môn mời cửa xem thấy ghê hồn cho trần coi thử có màng hay không nhân hoàng cũng lấy lẽ công cũng đọc trần trị kẻ lòng tà gian ấy là đến lúc xây sang tam hoàng trở lại là đời thượng nguyên môn khuyên dân nghi lòng chớ vì có sợ ráng tu thì được xem đàn trên mây người hôn chết đi đất nghi chặt thay nhìn xem bắt thảm ngày dài cho dân mấy người còn được nghi sát khi thân thì là đài ngọc nghi các khi lần nghi mới kề bây giờ kẻ dung người trời chế ta rằng dài rằng khờ cũng mi cam dương trần bỏ bớt tánh đi tham đừng chơi cờ bạc đừng làm ác kỳ gian để sao coi hỏi coi hàng coi tiền coi Phật mới ngoan bơ trần đêm đàn đi thỏa chơi
gần để xa xem thấy non tầng son sao. Tuy nghèo dùng đỡ cháu rau, bền lòng niệm Phật thì sao thanh nhàn. Đừng quen thói cũ làm càng, trộm gà cắp vịt xóm làng ghét dân. Khi xưa ta cũng làm thơ, mà đời trần hạ làm ngơ ít đi nhìn. Dạy cho trần thế phi tình, đàn tiên cõi tục phân minh hai đường. Bây giờ hát y bộ là thường, để sao Phật hát to tường cho xem. Cái lương y tuồng ấy cũ mềm, tốn tiền buồn ngủ lại thèm đồ ăn. Nhảy lui nhảy tới lăng sang, làm tuồng mèo mã thêm nhăn cho đời. Hạ ngôn lòng già đôi dời, bây giờ khổ não đến đời là đây. Ráng nghe lời dạy của thầy, để chừng đến việc kiếm thầy khó ra. Tây phương thầy lại quá xa, nên ta mới nói càng lời dần nghe. Đừng ám lên ngựa xuống sen, ăn xài phí của lụa then làm gì. Xuống trần ta dạy cô lì, cốt cho trần thấy nghe thầy mới thôi. Ngày nay xe lấp xe lôi, đúng lời truyền sấm của hồi đời lên. Là năm rồng rắn ngựa dê, chúng sanh thế giới hề hề thầy phơi. Tráng trình chuyện sắm mấy lời, ngày nay dân chúng dậy thời ráng truy. Hiền nhân bổn phận tu mi, hãy mau thức tỉnh kiếm thầy quyền cân. Ngọn đèn khi tỏ khi mờ, chúng sanh còn đợi còn chờ chuyện chi. Trên trời sức cơ hiện tự di, quang minh sáng suốt dậy thì dân ôi. Thương dân khó đứng cô ngồi, xót xa già ngọc bồi hồi tâm trung. Gió giông thì cõi cây rung, phương xa có giặc thùng dung
đằng nào. Trời Tây chúng nó hùng hào, đem lòng gây gỗ máu đào mới tuôn. Cầu trời cho chúng nghi qua chuông, thế gian yên lặng hát tuồng cải can. Tây phương tuy ở cõi xa, thành tâm thì có Phật mà đau lai. Mong dân khỏi nạn tai, giáp diệu tiên cảnh bồng lai nhiều người. Xem trần có nỗi vui cười, lo giàu lo lợi chẳng rồi bơ dân. Mẹ cha là kẻ trọng ân, dưỡng nuôi bao yêu lúc thân yêu vàng. Dường linh đơn mi hoài mới là, có chị cung nay vậy mà dân ôi. Ta là thân phận làm tôi, phải đền phải đáp mới cho rồi mới hay. Mặc ai tranh luận đấu tài, khuyên dân nên hãy miệt mài chữ tu. Gian này ra cuối mùa thu, dạy ăn dạy ở chữ tu vuông tròn. Học theo mối đạo làm con, luận xem học mới mấy đoan đời này. Văn minh sửa mặt sửa mày, áo quần láng mức ngày dài ăn chơi. Dọn xem hình dốc là lời, ra đường ăn nói những lời nguyệt kỳ quan. Trong tâm nhớ những điều tà, lời ăn tiếng nói thiệt là quá lắm. Sưng là đầu trẻ tuổi sanh, chẳng trao hiện đức học hành làm chi. Khôn ngoan thời những chuyện gì, cũng là lừa dối vậy thì dân quê. Người xưa nói lại kinh chê, ông cha hú bài u mê hơn mình. Tự do trai gái kết tình, với đó trao sữa cho mình đẹp tươi. Gái trai đến tuổi đôi mươi, chẳng kiếm cha mẹ nói cười lá lơi. So hình sửa sắc chiều mới, đặng làm những chuyện trái đời vô liêm.
cớ sao chê cổ trọng kim phụ cha phán chúa lỗi niềm tội con. Thấy đời trần hạ thoáng gian, ai nuôi cho lớn mà còn khinh khi. Ông cha thở trước nghi ngô si, mà ngay mà thật hơn thì đời nay. Học hay lợi dụng tiền tài, lên quan xuống quyền ăn xài lá lê. Gặp ai đói rách cười chê, miệng kia hễ mở chuối thề gian trân. Chẳng lo rèn trí lập thân, để làm sao trả khổ thân sau này. Giao diện các sở các thầy, khuyên mau tính ngộ tập trài lòng nhân. Giúp đời đừng đợi trả ơn, miệng tròn bốn phần hài hơn bạc vàng. Đánh liều ta cũng nói càng, cứu dân bất luận giàu sang khó nghèo. Vinh quá như thế bọt bèo, hiền lương bất luận khó nghèo cũng xin. Nhất tâm gia tình triều minh, nàng kiều gì hiếu bắt mình chuộc kỳ trang. Tuy là lưu lạc bôn ban, đến khi mãn hạn bạn xưa cùng nhìn. Ghét ưa ta cùng mặt tình, nghiệm kiếm si cô biện minh thế nào. Ba gia kẻ thấp người cao, hiền thần yêu nghĩa ráng trao cho rồi. Dạng này chỉ các điều tội, quyền dân hãy răng mà ngồi mà suy. Thân ta chẳng tiếc chi, miệng cho ba uy tánh nạn gì cũng uy quan. Luận xem những việc sâu xa, chúng sanh tưởng Phật thì là hãy coi. Tháng ngày như thế đưa thôi, nguyện cầu thế giới bất ngồi chiến tranh. Ngồi buồn dân gặp chiêu văn, ta cho bản uy tánh bức tranh vô hình. Ai ai cũng ráng xét mình, nếu còn tánh xấu thì rinh ra ngoài. Càng lời mà ý còn dài, khiến cho trần hạ một bài ngủ ngon. Tới đây ta giảng
Ngọc thanh lưỡi gót phi bôn nam kỳ. Hiện thần sách ni sự nêu ghi, miếu soạn tạc để tu mi trung thần. Thôi thôi cảnh đi khổ hầu gần, ta khuyên dân chúng ăn cần nhìn xem. Ra đời giải dỗ anh em, xem qua ít bằng răng đêm mới vào lòng. Người tu như thể bán tòng, ai ai cũng quý cũng trong cùng nhìn. Xưa trao là phần của mình, xưa nay lời lẽ sự bi kinh rõ ràng. Chừng nào ta gặp hân hoàng, chúng sanh mới hết phàn nàn số căn. Mạnh tâm xưa cũng khóc mang, đất khổ nảy mục rõ lòng yêu nhi. Mặc ai nhào ban kinh khi, phần ta niệm chữ từ bi độ đời. Muốn xem được Phật được trời, thì là phải ráng nghe lời dạy răng. Ba gia cùng các chư tăng, việc tu không đợi hương đăng làm gì. Đợi cùng tu gấp kịp thì, đặng xem bao ngọc ly kỳ năm mi non. Phật thương bổn mi đạo như con, muốn cho bốn đạo lòng son ghi lời. Nửa sao đến việc biết đời, bây giờ chưa thấy nó thời không tin. Tới đây cũng giấc giảng kinh, nếu ai biết sửa tâm linh mới màu. Nam mô lòng sở nguyện cầu, chúc cho ba tánh muôn sầu tiêu tan. Nam mô A Di Đà Phật. Cầu Phật Tổ Phật Thầy, Quan Thượng Đẳng Đại Thần, chư Quan Cửu Thần, chư vị Sơn Thần, chư vị Năm Non Bảy Núi, phổ độ ba tánh vạn dân, tiêu tai tịnh sự giải thoát mê ly. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa chư quý vị, tiếp theo tôi xin thành kính đọc lại bài Tỉnh Bạn Trần Gian. Nam mô A Di Đà Phật. Nghiệp chướng lăng loạn hại sát thân, chuông lành buông tiếng vọng bon ân. Cương thường gánh nặng trai dình tròn, tơ tóc dài hoàng gái dẹn phân.
nở nước văn chương toan bao đáp. Ơn nhà đạo đức quyết đền ân, khuyên người trí sĩ mau mau tình, giấc mộng nam ca chốn tế trần. Tế trần tạm giả gã đời ta, lướt khỏi sông mê khỏi ai hà. Nhân ngã nhân đừng cách biệt, sắc công công sắc chớ lìa xa. Diệu quyền chân lý nói đường sáng, ảo thuật tà tâm kim nẻo ra. Long lanh gương xưa lời Phật dạy, hồng trần ái dục giết tài hoa. Tài hoa cho lắm mi lắm nàng tay, trụy lạc phong trần chốn gốc gai. Nếu đã tĩnh tâm mi tầm lẽ thẳng, cũng nên rèn tánh gặp đàn ai. Sân si phòng có điều thêm bằng, nhận nhìn nát không chuyện kéo dài. Tiếng gọi hồn mê hồn được giác, phải toàn sắm sửa trước trần ai. Trần ai chỉ có tu phong lưu, tranh đấu thành ra mãi quán cường. Chung cuộc chỉ mang câu thức nghi vọng, sống đời ghi chất môi sầu. Cổ kim mãi tạo nhiều quyền bí, lão âu xây dần lắm mèo mương. Cũng chẳng cướp sông quyền gió trụ, mà còn đeo đắm tu phong lưu. Phong lưu nào phải gọi người ngoan, xa ngã biến nên nơi kẻ khốn nạn. Ngày đến đi đâu kéo ngược, năm về mãi chẳng ngừng ngang. Tuổi già thân yêu đa sầu cảm, tóc bạc mình ve lắm rộn ràng. Biết được trần gian là mộng quyền, tự thần sửa soạn kéo vào quan. Kéo vào quan quách biết bao người, cảnh
sóng sâm dày phòng mấy mươi. Lắm lúc đua chén vui lắm dần, nhiều khi dùng dây khóc pha cười. Tuồng đời chuốt ngót cho xong tiếng, cuộc thế trao dồi mượn tất hơi. Nín thở nằm ngay không cửa quầy, xót thương con trẻ khóc đôi lời. Đôi lời kể lại nỗi hàng quyên, mà lớn chạy to phi lắm tiền. Tưởng vậy xác thân đang hạnh phúc, nào hai hồn phách lắm quan khiên. Tiên đường siêu thoát khi thời thông thả, địa ngục trầm lưng ác đạo điên. Nên chọn một nơi thanh tịnh ấy, rước trần bất nhiễm mới là yên. Mới là yên ổn lánh trần gian, chỉ nguyện tiêu diêu cảnh Phật nghi đàn. Diệu pháp chuyển thân vô sự thế, quyền thông qua kiếp chẳng lo toan. Tâm linh mắt thanh xem ba còi, tánh hiện tai thần lòng bốn khoan. Phổ tế chúng sanh qua bể khổ, Di Đà miên niệm lánh trần gian. Trần gian khói lửa với đao binh, chư Phật sớm bài phép hiện linh. Cứu khổ nam mô vô lượng phước, diệt nạn tu rỉ hữu thiên kinh. Sống sao dương thể nhiều cay đắng, gió cuốn trần gian nổi bất nghi bình. Tín nữ thiện nam dình mối đạo, dầu cho lăn lóc răng kiên trinh. Kiên trinh mà chịu lúc nàng bay, dẫu có gian nan và chớ nài. Vàng đã bao phen cơn nước nghi lửa, chỉ thao lắm chuyện lúc non hài.